So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord, and I started to fade into your grey. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now. Đây sẽ là một cái sự kiện thường niên để mà cho tất cả chị em phụ nữ cập nhật những thông tin mới nhất liên quan tới ngành phun xăm thẩm mỹ. Cái món quà nho nhỏ nhưng mà chắc chắn là nó sẽ giúp hữu ích cho các bạn trong ngày hôm nay, trong cái quá trình mình học tập ngày hôm nay ạ. Mọi người mở lên chưa ạ? Vì bản thân mình nhìn thấy được cái giá trị thực sự và cái tâm huyết của chị đặt ra trong cái hội thảo ngày hôm nay, và hy vọng là ngày hôm nay mình sẽ đem đến cho mọi người thật nhiều những giá trị vô có ích. Cảm ơn.